Var inte orolig. Var inte orolig. Jag har en idé. Himmel. Himmel. Ny. Ny. Ett äppelträd. Ett äppelträd. Vad händer? Vad händer? Att skära. Att skära. Skog. Skog. En gång till. Skog. Skog. Min hund är vacker. Min hund är lat. Igen. Min hund är vacker. 2 deciliter vatten. 2 deciliter vatten. Jobbansökan. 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 Arbetslivserfarenhet. Arbetslivserfarenhet. Jag träffar henne idag. Jag träffar henne idag. Jag träffade henne igår. Jag träffade henne igår. Stor. Stor. Du pratar bättre svenska än jag. Du pratar bättre svenska än jag. Brev. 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 Các bạn nhớ phát âm cái từ này á, brev là chữ v ở sau nhà. Nếu mà các bạn không có phát âm chữ v ở sau á, thì cái từ này nó thành là brev, thì người ta hiểu á, là ok, bạn đang nói là bạn quẹt bơ á, hoặc là quẹt cái gì mà giống như tương tự giống bơ á, lên ví dụ bánh mì, hoặc là có nghĩa là quẹt cái gì đó lên cái gì á, chứ không phải là lá thư hoặc là thư từ nữa. Cho nên các bạn cố gắng để ý ha,
cái từ nào mình cần bỏ là mình phải biết rõ cái âm đó, âm cuối đó là bỏ được. Còn cái từ nào mà mình không có bỏ được âm cuối á, thì mình phải nhớ đọc. Bởi vì mình không có đọc âm cuối là người ta hiểu nghĩa khác đó các bạn. Book. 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 Långt borta. Långt borta. Långt borta. Långt borta. Förlåt. Förlåt. Varsågod. Förlåt. Hon går till danskurs varje fredag. Hon går till danskurs varje fredag. Jag vaknar varje dag klockan 5:30. Jag vaknar varje dag för sent. Jag vaknar varje dag 5:30. Bra att veta. Bra att veta. Vad kostar detta? Vad kostar detta? Vad kostar detta? Söka jobb. Söka jobb. Söka jobb. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Meny. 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 Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? De köper ett hus. De köper ett hus. Huset är fint. Huset är fint. Huset är fint. Varje måndag. Varje måndag. Come hit. Come hit. Come hit. Come hit. Come hit. Han besvarade mitt brev. Han besvarade mitt brev. Jag känner mig riktigt frisk. Jag känner mig riktigt frisk. Vad heter din svenska lärare? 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 Var är vi?
Var är vi? Vilse. Väldigt vilse.